Check the mic and make sure it sound right, boys. con chó mà hồi nãy mà mình đã giải cứu này thì sơ bộ thì bây giờ con này đang bị tích nước ở bụng này. Có một nguy cơ rất là cao là bị suy gan thận, cái này rất là cao. Nhưng mà bây giờ thì có cái vấn đề các bạn thấy không, cái bụng rất là to lắm. Nó bị tích nước. Thì bây giờ mình sẽ phải kiểm tra xem là cái đồng chí này nó có bị ký sinh trùng máu hay không. Và bất kỳ một cái trường hợp nào mà cứu về thì đều phải làm như vậy hết.
Thì cái giải pháp đầu tiên là bắt buộc trong khi mình giải cứu xong thì nó sẽ phải kiểm tra xem nó có bị túi thùng máu hay không. Đây là một loại test nhanh các bạn. Thì với bạn chó này thì chắc có lẽ bị bệnh đấy, rồi chủ không có chăm nên là mang ra bãi rác vứt. Các bạn thấy không, rất là nhiều ve đập bỏ chết này, cực kỳ nhiều luôn. Đây là các bạn thấy nhiều kinh khủng luôn. Đấy. Thì những cái vấn đề này thì mình sẽ xử lý. Các bạn thân mến, là với cái trùng máu ấy thì bọ chết mà nhiều ấy thì nguy cơ bị nhiễm ký sinh trùng máu nó rất là cao. Đúng không? Và khi mà bị nhiễm ký trùng máu rồi ấy thì nguy cơ về những cái bệnh khác nó cũng sẽ cao hơn. Thì bây giờ mình đã bắt đầu test xong nhé. Bắt đầu là riêng với cái trường hợp này thì con chó này nó bị nhiễm ký sinh trùng máu. Đó. Thì cái này bây giờ bắt buộc phải điều trị gấp, chứ không thì con chó này nó sẽ chết. Đó. Thôi, bởi vì hồi nãy mình lấy máu thì cái máu nó cũng rất là loãng. Cho nên bạn này thì bây giờ cũng khá là gian nan. Bên cạnh đó thì mình sẽ tiêm cho nó một vài thuốc trợ sức nha các bạn. Thì bây giờ là với trường hợp này thì bây giờ bắt buộc nhé, phải xử lý cái ve rận bò chết xong xuôi thì mình sẽ tiến hành điều trị cho các bạn này. Đây là con chó người ta vứt ở bãi rác. Thì khi nó đã bị kín trùng máu thì thực sự nó là rủi ro của nó chiếm tới 4%. Nó có 90%, 6% nó sẽ qua được. Với trường hợp này thì nó bị thêm suy gan thận nữa thì cái rủi ro nó sẽ cao hơn. Thì với kinh nghiệm cứu hộ của mình thì mình cũng sẽ cố gắng hết sức để cứu cho bạn này. Thì bây giờ mình đang xử lý các loại ve rận cho nó. Thì mình sẽ
Trước khi mình mang nó lên thả trên khu vực của mình thì mình sẽ phải phun cái thuốc diệt ở ngoài lông để phòng tất cả các loại ve rật nó bò ra cái khu vực của mình. Các bạn nhé, đây là một loại thuốc này rất là tốt này, nó sử dụng nó rất là an toàn, nó có thể sử dụng cho phụ nữ mang thai và cho con bú luôn thì cũng rất là ok. Các bạn thấy không? Thì bây giờ á, là mình sẽ cho nó ăn và cho nó uống nghỉ ngơi. Và hàng ngày mình sẽ phải cho nó uống thuốc và điều trị. Thì mình cũng hy vọng rằng là nó sẽ cứu được cái mạng sống cho nó. Cảm ơn tất cả mọi người nhé.